Chương trình Sứ Nước Ngàn Năm và tôi là Trịnh Lê Anh. Xin chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, chào mừng các bạn đến với chương trình Sứ Nước Ngàn Năm vào mỗi sáng chủ nhật hàng tuần. Lúc này đây tôi nhớ đến một câu nói của cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama. Ông nói rằng Your voice can change the world. Tiếng nói của bạn có thể thay đổi cả thế giới. Nhưng chắc chúng ta đều hiểu rằng đó tiếng nói nào. Tiếng nói có trọng lượng, đúng không ạ? Tiếng nói có tri thức. Và tri thức pháp luật là một điều rất là quan trọng, một hành trang quan trọng để mỗi lời nói của chúng ta có trọng lượng hơn, có sức nặng hơn trước cộng đồng trong cuộc sống của chính chúng ta. Và hôm nay hãy đồng hành cùng hai đội chơi của chúng tôi trong gần 1 giờ của đồng hồ. Các bạn sẽ được biết đến rất nhiều thông tin pháp luật thú vị. Hãy cùng Lê Anh chào đón hai đội chơi của ngày hôm nay. Cùng gặp gỡ với chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay có hai đội chơi. Hai nghệ sĩ múa rối Nguyễn Xuân Long và Trần Mai Anh đến từ nhà hát múa rối Thăng Long. Xin chào. Tôi tin rằng là đồng hành với nghệ sĩ múa rối thì không thể thiếu những chú rối, những cô rối, những con rối phải không ạ? Vâng ạ, có thể khoe với chúng tôi được không ạ? Wow, chúng ta có thể vỗ tay để chào đón những nhân vật đến với chương trình ngày hôm nay. Rất là tuyệt vời. Đây là những nhân vật rối có cả hình như có cả châu Âu, châu Mỹ và có cả Việt Nam đúng không ạ? Vâng, và tôi hy vọng rằng là cái không khí của những khách mời đặc biệt này mang đến cho trường quay của Sứ Nước Ngàn Năm ngày hôm nay cũng sẽ rộn ràng hơn. Nếu mà ngay bây giờ tôi xin phép đội chơi còn lại sẽ được dừng chương trình để mời họ biểu diễn một chút. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu luôn nhé. Vâng ạ, thì tôi sẽ hy vọng rằng mọi người sẽ có thêm cảm hứng để bắt đầu phần chơi của mình. Và xin mời hai nghệ sĩ. Vâng, rộn ràng đúng nghĩa. Xin cảm ơn nghệ sĩ Mai Anh và nghệ sĩ Xuân Long. Tiết mục vừa rồi lấy cảm hứng từ đâu ạ? Xin chào quý khán giả của Sức Nước Ngàn Năm. Tiết mục vừa rồi là sự kết hợp của giữa âm nhạc phương Tây và một chút rối của Việt Nam. Quý vị có thể xem sẽ thấy được rằng là hình ảnh của người Việt Nam có thể lan rộng ra khắp toàn thế giới với những hình ảnh nhỏ nhỏ vì một con rối nhỏ nhỏ như vậy thôi. Và tiết mục đó là tiết mục âm hưởng thế giới với Việt Nam. Kết hợp với nhau. Vâng. Tôi biết rằng là khi mà các nghệ sĩ thể hiện con rối của mình ấy thì thường là ưu tiên tuyệt đối cho phần thể hiện con rối. Các nghệ sĩ của chúng ta thường sẽ không xuất hiện nhiều trước khán giả. Nhưng hôm nay thì con rối đã xong nhiệm vụ của mình rồi. Bây giờ là hai nghệ sĩ sẽ tham gia phần chơi của chúng tôi. Và tôi nghĩ rằng đây là lần đầu tiên mà tôi thấy rằng là nghệ sĩ Mai Anh, một người bạn của tôi, thưa quý vị, chị ấy xinh đẹp như thế này trong chương trình của chúng ta. Sẵn sàng chưa ạ? Vâng ạ, sẵn sàng. Tôi sẵn sàng. Vâng, và bây giờ hãy cùng Lê Anh chào đón đội chơi thứ hai.
Tôi nghĩ rằng lúc này đây thì một người đồng nghiệp của chúng tôi vốn rất quen mặt với khán giả trên những sân khấu hài, anh ấy đang nôn nóng lắm rồi. Bởi vì là Lê Anh mãi chưa cho anh ấy nói. Anh này có khả năng nói 1 giờ liền không nghỉ các bạn. Hoặc là một hơi thôi đấy, tôi nghĩ là một hơi thôi đấy. Xin chào đón diễn viên Chiến Thắng và bạn Nguyễn Thu Hằng, người chơi cùng. Chắc là em Lê Anh sẽ nhường cho anh Thắng phần tự giới thiệu về mình. Hôm nay Chiến Thắng đến với chương trình cùng một người em gái. Vâng. Quan trọng với Chiến Thắng và Thu Hằng đến đây để học hỏi và hiểu biết thêm Vâng. về luật. Vâng. Cái nguyện ý của anh thì chúng tôi cũng rất là chia sẻ rồi. Nhưng chắc là chúng tôi cần một cái sự rộn ràng hơn nữa để nó tương ứng với màn biểu diễn múa rối vừa rồi. Chắc là anh Thắng cho một lời chào của chương trình hộ Lê Anh cái nhỉ? Ngại nhỉ? Cái này là sở trường của anh Thắng mà. Không biết nói gì hơn thì chúc các bác xem chương trình là sức khỏe, an khang, giàu sang, thịnh vượng, công danh tiến bước, lộc rước đầy nhà, hạnh phúc đậm đà và đô la đầy két. Vâng, đây mới chỉ là 1/100 cái phần lời chúc của anh Chiến Thắng thôi. Anh ấy đang giữ năng lượng để có thể tiếp tục truyền tải đến quý vị những cái hào hứng của mình ở trong những phần chơi về sau. Còn bây giờ tôi nghĩ là đã đến lúc mà chúng ta bắt đầu chương trình ngày hôm nay với phần chơi đầu tiên. Xin mời các bạn cổ vũ cho họ phần chơi thách thức. Chúng ta cùng bắt đầu chương trình ngày hôm nay, phần chơi thách thức. Các bạn thân mến, đúng như tên gọi của phần chơi này, chúng ta sẽ có 8 câu hỏi khá là khó. 8 câu hỏi này được coi là 8 thách thức mà hai đội chơi sẽ giao ban cho nhau lần lượt. 8 câu hỏi này thuộc về 4 lĩnh vực của chúng tôi trên màn hình: dân sinh, y tế, giáo dục văn hóa, an ninh trật tự và tư pháp, chính sách xã hội. Thưa quý vị các bạn, các đội chơi sẽ lần lượt đặt câu hỏi cho nhau dựa trên 4 lĩnh vực này. Nếu trả lời được thách thức do đội bạn giao, các bạn được 1 triệu đồng tiền thưởng. Nếu trả lời không được thì số tiền thưởng 1 triệu ấy chuyển về cho người ra thách thức. Như vậy là chúng ta sẽ có một cái phần tích điểm rất là tốt ở phần chơi đầu tiên này. Nào, tôi xin mời đội của anh Chiến Thắng và đội chị Mai Anh. Đội nào bắt đầu trước cũng được. Chúng ta sẽ có 4 lượt thách thức nhau mà. Vâng, thế thì xin mời đội anh Chiến Thắng bắt đầu trước. An ninh trật tự. An ninh trật tự, xin mời câu hỏi. Theo quy định, phạm tội do ảnh hưởng bởi bia rượu có phải là tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự không? A. Có. B. Không. 5 giây vừa suy nghĩ vừa trả lời cho đội của hai diễn viên múa rối. Xin mời. Bao nhiêu nụ cười của tôi tắt đi đâu rồi? Bây giờ chỉ còn lại suy tư thôi. Xin mời Long. Theo câu này thì Là không. không. Vâng, không ạ. Tôi sợ các bạn hiểu nhầm. Không. Đáp án B phải không ạ? Vâng. Xin mời phương án cuối cùng. Chính xác là không. Vâng. Chúc mừng các bạn. Trong trường hợp này chúng ta hãy cùng xem trong luật đã quy định như thế nào. Điều 51 Bộ luật hình sự hiện hành quy định các trường hợp được xem xét là các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự. Theo đó, không thừa nhận phạm tội do ảnh hưởng của bia rượu là tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự. Chỉ được coi là tình tiết giảm nhẹ nếu phạm tội trong trường hợp bị hạn chế khả năng nhận thức mà không phải do lỗi của mình gây ra. Quý vị nhớ nhé, khi chúng ta có một cái hành vi gì đó mắc lỗi, gây lỗi, phạm tội mà chúng ta lại lấy cái việc chúng ta đang gọi là ảnh hưởng bởi bia rượu để làm giảm nhẹ, để không thể được pháp luật thừa nhận điều đó. Vâng, như vậy chúng ta có thể chúc mừng 1 triệu đồng tiền thưởng đầu tiên dành cho đội của chị Mai Anh và anh Long. Và bây giờ lượt thách thức trở lại, xin mời chị Mai Anh và anh Long. Lĩnh vực nào? Đội của em xin được thách thức đội anh Thắng về lĩnh vực dân sinh ạ. Dân sinh, xin mời câu hỏi thứ 2 về dân sinh. Trẻ em người Việt Nam được người nước ngoài nhận làm con nuôi sẽ không còn quốc tịch Việt Nam, đúng hay sai? A. Đúng. B. Sai. 5 giây vừa suy nghĩ vừa trả lời cho đội của danh hài Chiến Thắng. Với câu hỏi này thì em xin được trả lời là sai ạ. Sai. Có nghĩa là? Tức là nếu mà trẻ em người Việt Nam mà được người nước ngoài nhận nuôi thì vẫn còn quốc tịch Việt Nam. Vẫn còn quốc tịch Việt Nam. Và câu trả lời rất rõ ràng rồi. Đáp án của bên bạn là sai. Hãy cùng đến với đáp án của chương trình. Xin mời. Chính xác là sai. Các bạn thân mến, theo điều 37 luật quốc tịch hiện hành, trẻ em là công dân Việt Nam được người nước ngoài nhận làm con nuôi thì vẫn giữ quốc tịch Việt Nam. Đó là câu trả lời chắc nịch ở trong luật của chúng ta. Xin chúc mừng đội của anh Chiến Thắng giành được 1 triệu đồng tiền thưởng đầu tiên. Bây giờ lượt thứ 2, xin mời bạn Hằng và anh Chiến Thắng.
Với luật 2 này thì em xin thách thức đội của anh chị là tư pháp chính sách xã hội ạ. Tư pháp chính sách xã hội, xin mời câu hỏi. Theo quy định, người lao động làm việc theo loại hợp đồng lao động nào thì không cần phải thử việc? A. Hợp đồng lao động theo mùa vụ, và B là hợp đồng lao động theo một công việc nhất định. 5 giây vừa suy nghĩ vừa trả lời. Xin mời chị Mai Anh và anh Long. Đội em xin được đưa ra đáp án luôn là câu trả lời là A. Chị kinh nghiệm thế tôi thấy chị có vẻ rất là tự tin với câu hỏi này. Vâng. A. Chắc chắn đấy ạ. Vâng, hãy xem sự chắc chắn của chị Mai Anh có đem lại cho chị 1 triệu đồng tiền thưởng hay không nhé. Xin mời đáp án của chương trình. Chính xác là A. Vâng, chính xác là A. Căn cứ theo điều 26 Bộ luật Lao động 2012 có quy định về vấn đề thử việc, thì theo đó người lao động làm việc theo hợp đồng lao động mùa vụ thì không cần phải thử việc. Đó là thông tin rất rõ ràng. Tôi tin là chị Mai Anh đã có một trải nghiệm nào đó liên quan đến chuyện này, cho nên rất chắc chắn. Có đúng không ạ? Chúc mừng chị, đóng đúng tủ rồi. Thế ta được thêm 1 triệu đồng Quan tiền trọng thưởng là nữa. đúng tủ ạ. Vâng, đúng tủ. Và bây giờ chúng ta tiếp tục với thách thức thứ hai. Xin mời đội chị Mai Anh dành cho đội anh Chiến Thắng. Đội bên này xin thách thức đội anh Chiến Thắng là y tế, giáo dục, văn hóa. Vâng, y tế, giáo dục, văn hóa, xin mời. Theo quy định, người tốt nghiệp trung cấp ngành y có đáp ứng điều kiện về văn bằng chuyên môn để cấp chứng chỉ hành nghề dược không? Các bạn đọc kỹ câu hỏi nhé. A có, B không. 5 giây vừa suy nghĩ vừa trả lời dành cho bạn Hằng. Xin mời. Vâng, Chiến Thắng xin trả lời là có thể. Vâng, vậy là A hay B Chứng ạ? chỉ, A. Vâng. Câu trả lời của đội anh Chiến Thắng là A. Vâng, cuối cùng đấy ạ. A. Xin mời đáp án. Chính xác là A. Chúc mừng anh với 1 triệu đồng tiền thưởng tiếp theo. Và như vậy là phần lượt thách thức thứ hai đã hoàn tất. Các bạn thân mến, theo quy định tại điều 13 Luật Dược 2016, bằng tốt nghiệp cao đẳng trung cấp ngành y là một trong các văn bằng chuyên môn đáp ứng điều kiện để cấp chứng chỉ hành nghề dược. Rất rõ ràng. Vâng. Nào, xin mời lượt thách thức tiếp theo. Vâng, bây giờ lượt thách thức tiếp theo về dân sinh. Dân sinh ạ. Dân sinh, câu hỏi thứ hai, xin mời dân sinh. Theo quy định, việc công chứng hợp đồng thế chấp quyền sử dụng đất được thực hiện tại cơ quan nào? A. Tổ chức hành nghề công chứng. B. Ủy ban nhân dân cấp xã. Hơi khó đây. 5 giây vừa suy nghĩ vừa trả lời cho đội của hai diễn viên múa rối. Xin mời. Theo em thì câu này là tổ chức tại Ủy ban nhân dân cấp xã. Vâng. B. B ạ. B là Ủy ban nhân dân cấp xã. Phương án trả lời cuối cùng của hai nghệ sĩ múa rối là B. Xin mời đáp án. Rất tiếc, đây câu trả lời sai đầu tiên. Vâng, chính xác lại là A cơ ạ. Tổ chức hành nghề công chứng. Theo khoản 3 điều 167 Luật Đất đai 2013 thì việc công chứng thực hiện tại các tổ chức hành nghề công chứng, việc chứng thực hiện tại Ủy ban nhân dân cấp xã. Ủy ban thì thực hiện việc chứng thực thôi anh ạ. Vâng, rõ ràng nhé, chúng ta phân biệt hai việc với nhau, công chứng và chứng thực. Đấy, mỗi một kiến thức nho nhỏ thôi giúp chúng ta rất là thuận lợi, chúng ta không bị mất thời gian hoặc là chúng ta sẽ làm việc không hiệu quả. Và tôi tin rằng là mặc dù không được 1 triệu, thế nhưng mà các bạn học thêm được một số điều. Và 1 triệu ấy lại vui nữa là chúng ta lại trao tay cho anh Chiến Thắng. Chúc mừng anh Chiến Thắng, anh được thêm 1 triệu nữa ạ. Anh chưa cảm ơn em. Không nhận được 1 triệu cũng cảm thấy khó nghĩ. Và bây giờ là lượt lựa chọn tiếp theo. Tôi xin mời đội Mai Anh và anh Long sẽ thách thức đội anh Chiến Thắng lượt thứ 3. Anh ơi, em lại thách thức anh về y tế, giáo dục và văn hóa. Mời anh ạ. Lĩnh vực y tế, giáo dục, văn hóa. Xin mời câu hỏi. Pháp luật cho phép người từ đủ bao nhiêu tuổi trở lên được mua bán thuốc lá? A. 15 tuổi và B là 18 tuổi. Câu này tôi nghĩ là khá dễ đấy. Đúng không ạ? 5 giây vừa suy nghĩ vừa trả lời. Vâng, trên 15 tuổi người ta vẫn có thể mua về cho bố người ta hoặc là anh người ta 18 tuổi. Đấy. Nhiều hơn thì phương án A. Thế anh chọn phương án A gì ạ? Vâng. Tức là một cái lý do là anh ấy nhìn thấy hàng ngày cuộc sống bình thường thôi, là bố sai con là gì? Đi ra mua bố thuốc lá. Thế thằng bé dưới 18 tuổi nó đi mua thuốc lá đúng không ạ? Vâng, thế thì anh nghĩ đây là bình thường. Vâng, hãy xem là cái suy nghĩ đó của anh Chiến Thắng có đem lại cho anh ấy 1 triệu đồng tiền thưởng hay không. A hay B? Xin mời đáp án. Không ạ, sai rồi. Sai rồi. Các bạn thân mến, đôi khi trong cuộc sống thì chúng ta có những cái suy nghĩ rất là giản đơn ạ. Chúng ta dùng cái lý của mình, chúng ta cho rằng nó là đúng. Cũng có lẽ là bởi vì một điều là đôi khi thì cái việc mà thực thi pháp luật ấy, nó không được thực sự nghiêm minh. Cho nên chúng ta có cảm giác những điều đó là điều đương nhiên đúng.
nhưng không hẳn là như vậy. Chúng ta cần phải cố gắng rất nhiều nữa để cho một xã hội có kỷ cương pháp luật tốt hơn. Và ở đây trong trường hợp này, chúng ta hãy cùng xem luật quy định như thế nào. Theo điều 9 Luật phòng chống tác hại thuốc lá 2012 quy định cấm sử dụng người chưa đủ 18 tuổi mua bán thuốc lá. Tôi tin rằng hành động mà ông bố sai cậu con dưới 18 tuổi chạy ra đầu phố mua cho bố bao thuốc lá là hành vi phạm luật đấy ạ. Vâng ạ, chắc chắn là như thế. Chúng ta có thêm kinh nghiệm, anh Thắng thì không được 1 triệu rồi, nhưng chị Mai Anh và anh Long đang cười rất tươi vì có thêm 1 triệu đồng tiền thưởng nữa. Xin chúc mừng anh chị. Nào, bây giờ là lượt lựa chọn cuối cùng, anh Thắng ơi, lượt lựa chọn cuối cùng. Vâng. Còn 2 lĩnh vực thôi ạ, an ninh trật tự và tư pháp chính sách xã hội. Thử thách cho đội bạn là an ninh trật tự. An ninh trật tự, xin mời câu hỏi. Khi tham gia giao thông tại nơi đường giao nhau có báo hiệu đi theo vòng xuyến thì người điều khiển phương tiện phải nhường đường cho xe đi bên nào? Nghe hào hào giống với thi luật bằng lái xe đúng không ạ? Và dường như chúng ta ai lái xe chúng ta cũng đã từng phải thi qua rồi. Cho nên tôi tin đây là câu hỏi không quá khó nhưng hơi bị rắc rối. A. Bên phải, B. Bên trái. Và tôi tin đây là một thách thức rất tốt mà anh Thắng dành cho đội của Mai Anh và Long. Theo kinh nghiệm của lái xe trên đường Vâng. thì câu này sẽ là B. B, vâng, bên trái xin mời đáp án. Chính xác luôn, vâng. Thưa các bạn, căn cứ theo khoản 2 điều 24 Luật Giao thông Đường bộ 2008 quy định về trường hợp nhường đường tại nơi giao nhau có báo hiệu đi theo vòng xuyến thì người điều khiển phương tiện phải nhường đường cho xe đi bên trái. Chắc chắn là nếu có một cái sơ đồ thì các bạn sẽ nhìn rõ hơn điều này. Nhưng các bạn hãy ôn lại một chút Luật Giao thông Đường bộ của chúng ta nhé. Xin chúc mừng 1 triệu đồng tiền thưởng rất xứng đáng dành cho đội của chị Mai Anh và anh Long. Họ đã bắt tay nhau vì sự quyết đoán đó. Và lượt thách thức cuối cùng của vòng 1 ngày hôm nay. Xin mời anh Long và chị Mai Anh. Mời anh Thắng, tư pháp chính sách xã hội. Vâng, tư pháp chính sách xã hội, xin mời. Người dũng cảm cứu người bị thương làm suy giảm khả năng lao động từ bao nhiêu % trở lên thì được xem xét xác nhận là thương binh? A. 11%, B. 21%. 5 giây vừa suy nghĩ vừa trả lời cho đội của anh Chiến Thắng. Xin mời. Vâng, thì Chiến Thắng cũng dũng cảm. Dũng cảm, vâng. Mặc dù không bị thương tật đúng không ạ? Nhận phương án A. Vâng. 11 thôi ạ. Chỉ cần 11% trở lên là được xác nhận là thương binh rồi đúng không ạ? Nào hãy cùng xem đáp án như thế nào. Xin mời. Rất tiếc ạ, pháp luật quy định là 21 thôi ạ. 11 chưa được ạ. Không sao cả. Cứ mỗi lần như này lại hiểu thêm ra được còn hơn cả 1 triệu. Vâng, chính xác. Anh Thắng nói cái điều mà chính chúng tôi rất tâm huyết là hơn cả 1 triệu. Cho nên là 1 triệu tặng cho chị Mai Anh. Nhưng mà anh Thắng cảm thấy là anh còn có hơn 1 triệu ấy. Còn đáp án như thế nào? Mời khán giả truyền hình cùng Lê Anh theo dõi nhé. Căn cứ theo điều 19 Pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng của Ủy ban Thường vụ Quốc hội hiện hành thì thương binh, người hưởng chính sách như thương binh phải là người bị thương làm suy giảm khả năng lao động từ 21% trở lên trong các trường hợp cụ thể theo quy định của pháp lệnh này. Trong đó có bao gồm trường hợp người dũng cảm cứu người, cứu tài sản của nhà nước, nhân dân thì chính xác là được ghi nhận là thương binh khi đủ 21%. Như vậy là chúng ta đã kết thúc phần chơi thách thức ngày hôm nay. Những câu hỏi vừa đủ khó để thách thức một phần thôi. Và có những câu hỏi thì khá là dễ để các đội vượt qua rất đơn giản. Chúng ta hãy cùng nhau điểm lại số điểm và cũng là số tiền thưởng mà hai đội chơi giành được trong chương trình Sức nước ngàn năm ngày hôm nay nhé. Xin chúc mừng đội của danh hài Chiến Thắng và bạn Thu Hằng. Chúc mừng với 3 triệu đồng tiền thưởng. Còn số điểm thưởng rất cao sau vòng 1 của đội thứ hai rất xứng đáng để chúng ta dành tặng một tràng pháo tay, đó là đội của chị Mai Anh và anh Long, 5 triệu đồng tiền thưởng. Bây giờ thì cùng với tràng pháo tay này họ rất sẵn sàng đến với phần chơi thứ hai của chúng tôi ngày hôm nay rồi. Hãy cùng đồng hành với họ nhé. Phần chơi gỡ rối. Mời các bạn trở lại với Sức nước ngàn năm phần chơi gỡ rối. Các bạn thân mến, đúng như tên gọi của nó, gỡ rối sẽ là cơ hội để hai đội chơi của chúng ta thể hiện cái khả năng tư vấn, làm sao đó để giải quyết những tình huống trong cuộc sống thật là ổn thỏa. Và không chỉ có lý mà cả tình nữa. Nhưng trước hết phải là lý cái đã. Và bây giờ chúng tôi xin mời hai đội chơi sẵn sàng theo dõi một tiểu phẩm của chúng tôi để các bạn có thể gỡ rối được cho họ nhé. Tình huống thứ nhất bắt đầu. Mẹ, bọn con về rồi đấy ạ. Dạ, cháu chào cô ạ. Dạ thưa cô,
cháu mới đi công tác ở miền Tây về. Có ít hoa quả cháu biếu cô ạ. Không dám. Mẹ, Sao mà dại thế hả con? Đường quang thì không đi, lại cứ đâm quang ở bụi rậm. kia mẹ. Anh. Mẹ ơi, con với cả anh Tùng yêu nhau thật lòng. Bọn con đang tính đến chuyện kết hôn ạ. Cái gì? Ai cho kết hôn mà kết hôn hả? Dạ thưa cô, mấy ngày nữa bố mẹ cháu sẽ qua đây có lời chính thức với cô ạ. Mong cô cho phép bọn cháu được cưới nhau ạ. Dạ. Muốn cưới hả? Dạ. Thế đã có nhà, có xe chưa? Tháng mấy ngàn đô? Có hay đi công tác ở nước ngoài không? Dạ thưa cô, cháu nghĩ rằng chỉ cần có nỗ lực và cố gắng thì tất cả những điều đó sẽ đạt được thưa cô ạ. Đúng mẹ. Này, con gái tôi nhé, nó là cành vàng lá ngọc. Muốn cưới nó hả? Thì phải có đủ 12 cháp. Lễ đen là 100 triệu. Anh có lo được không? Này, không lo được á thì đừng có hòng mà cưới con gái tôi. Mẹ nói như vậy khác gì thách anh ấy. Không Dạ. lo được hả? Thì nghỉ. Dạ thưa cô, cháu xin phép ạ. Ơ Cái kìa, gì đây? anh Tùng. Thương, Mẹ. ngồi xuống đây, ngồi xuống đây. Mẹ đã nói với con rồi, cái thằng Pháp ấy nó giàu như thế, nó lại hào hoa phong nhã như thế. Này, nó yêu con hết mực nhá. Con muốn gì nó cũng chiều còn gì nữa. Này, kể cả nha, con hái sao ở trên trời nó cũng hái đấy. Mẹ thử bảo anh ấy hái cho con xem nào. Ý mẹ muốn nói là Mẹ, con biết là mẹ yêu con mà. Nếu mà mẹ yêu con, mẹ để cho con được lấy người mà con yêu đi. Sau này sướng khổ như thế nào con sẽ tự chịu. vâng, sướng khổ thế nào thì con tự chịu. Hay lúc đấy á, chị lại về chị đã ăn vạ tôi hả? Không nghe lời bố mẹ thì trăm đường con hư đi con ạ. Ơ kìa mẹ. Lại. Mẹ nghe này, mẹ không thấy có rất nhiều trường hợp trong hôn nhân không yêu nhau mà phải lấy nhau, rồi vì cha mẹ ép mà phải lấy nhau, kiểu gì rồi cũng sẽ ly dị, rồi thì bạo hành trong gia đình. Chuyện đấy xảy ra ở trong xóm mình rất nhiều, mẹ thừa biết mà. Đấy là bố mẹ người ta không biết nhìn người. Mẹ ơi, mẹ không thể nào có quyền ngăn cản tình yêu hay là yêu cầu về của cải trong hôn nhân được. Như vậy là vi phạm pháp luật. Trời ơi, con mới chả cái. Này, các cháu có thấy không? Hả? Cô là mẹ nó, hả? Cô lo cho nó. Thế mà nó lại bảo cô là vi phạm pháp luật sẽ bị xử lý hả? Các cháu thấy có đúng không? Hả? Mẹ. Hả? Đúng là rốt, không thể chịu được. Tình huống khá rõ ràng, anh Tùng và chị Thương yêu nhau và muốn tiến tới hôn nhân. Nhưng vì không đồng ý, mẹ chị Thương đã đưa ra khá nhiều những yêu sách về của cải và coi đó là điều kiện để kết hôn. Việc làm của mẹ chị Thương có phù hợp với quy định của pháp luật không? A là có, pháp luật không cấm nhưng cũng không khuyến khích. B không, đây là hành vi bị pháp luật nghiêm cấm. Và C, tùy theo phong tục tập quán cưới hỏi của từng địa phương. Các anh chị sẽ trả lời dựa trên việc bấm đèn A, B và C. Sau khi lên hô hiệu lệnh bắt đầu thì mọi người sẽ bấm lựa chọn đèn A hoặc B hoặc C. Hai đội chuẩn bị đặt tay lên đèn nhé. Xin mời hai đội bắt đầu. Tôi mới thấy đội của anh Chiến Thắng bấm B rồi, và bây giờ đội của chị Anh bấm B thứ hai rồi. Hai đội cùng lựa chọn phương án B. Tôi muốn nghe lý giải từ phía anh Long và chị Mai Anh. Tôi chọn B bởi vì là nếu anh đã nói là pháp luật là có cả lý cả tình, nhưng bao giờ cũng phải xét về lý trước. Vâng. Thì nếu nói về tình thì mình có thể là dung sai được, nhưng về lý thì không có ai có quyền can thiệp vào việc hôn nhân của người khác. Đấy là Vâng. suy nghĩ của tôi ạ. Vâng, cho nên chị chọn B là vì thế. Vâng ạ. Vâng, chúng ta hãy xem là trong trường hợp này thì hai đội hoặc là cùng được điểm hoặc là đều không có điểm nào cả. Và tôi xin chúc mừng hai đội cùng được điểm trong trường hợp này. Phương án B là hoàn toàn chính xác. Thưa quý vị, theo Điều 3, Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 quy định yêu sách của cải trong kết hôn là việc đòi hỏi về vật chất một cách quá đáng và coi đó là điều kiện để kết hôn nhằm cản trở việc kết hôn tự nguyện của nam nữ. Điều 5, Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 có quy định về việc bảo vệ chế độ hôn nhân và gia đình, trong đó có quy định nghiêm cấm người khác có hành vi cản trở kết hôn hoặc yêu sách của cải trong kết hôn. Người vi phạm có thể bị xử phạt từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng theo quy định tại Điều 55 Nghị định 167/2013 NDCP của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi cản trở hôn nhân tự nguyện tiến bộ. Rất rõ ràng.
Ở trường hợp này thì đội của anh Chiến Thắng trả lời dứt khoát hơn, nhanh hơn. Cho nên đội anh Chiến Thắng, tôi xin tặng anh chị 2 triệu đồng tiền thưởng. Và gỡ rối cũng rất là tốt, rất là quyết đoán. Đó là bản lĩnh của chị Mai Anh. Cho nên chúc mừng hai anh chị với 1 triệu đồng tiền thưởng. Và bây giờ thì rất nhiều phấn khởi họ đã đến với tình huống thứ hai. Và chúng tôi cũng xin mời khán giả truyền hình hãy cùng đồng hành với chúng tôi. Xem ở tình huống thứ hai này thì quý vị ngồi trước máy thu hình, các quý vị có thể gỡ rối được hay không nhé. Xin mời. Ôi thôi. Chú Hùng ơi, chú ngồi xuống cho anh nhờ. Gươm đi lại chóng hết cả mặt. Nhưng mà nói kiểu của bác em không phục phải đi lại. Ô, có cái gì mà không phục hả? Chú Trung em trai của chú ấy nhá, trước ấy là bị tòa tuyên bố là đã chết, nay không chết trở về, đúng không? Thì được quyền yêu cầu ấy là tòa phải hủy cái quyết định cũ đi chứ còn gì nữa. Em cũng nghĩ thế đấy bác ạ. Anh Trung nhà em trước bị tai nạn, chẳng may mất trí nhớ tạm thời. Bây giờ anh ấy tìm được đường về nhà rồi, mà trí nhớ thì cũng dần bình phục. Em nghĩ là phải trả lại quyền công dân cho anh ấy ạ. Đúng rồi. Thì đúng thì ai nói gì đâu. Nhưng mà cái vấn đề bây giờ ấy, tài sản ấy, thế nó mới phức tạp. Ô bác, có cái gì mà phức tạp nào hả? Tài sản của chú Trung ấy thì cái ngôi nhà mới là cái mảnh vườn ở đầu xóm ấy, cô chú là phải trả lại cho chú ấy chứ còn gì nữa. Kể nghĩ cũng tội. Tự nhiên đi về giờ không có nhà ở. Thôi được rồi, thế này đi. Thế này cho nó vui vẻ này. Chú ấy về không có nhà. Mà ở ngoài đê em có cái nhà rộng lắm, gần 20 mét đấy, thoáng mát, không khí trong lành. Hay cho chú ấy ra đấy ở. Thế nhá. Vui vẻ. Không được. Chú nói thế thì không ổn. Bởi vì sao nhá? Tôi nói cho cô chú biết này, cái ngôi nhà của chú Trung ấy, đúng không? Là nhà xây những 2 tầng, đúng không? 2 mặt tiền cực kỳ có giá trị. Thế bây giờ lại đẩy chú ra ngoài đê ở thì còn tình nghĩa gì nữa. Dạ, em có ý kiến thế này ạ. Dạ thưa hai bác, có khi là em sẽ gửi trả lại mảnh vườn cho anh Trung nhà em ạ. Ngồi, trật tự, ngồi xuống. Thôi anh cứ để em. Ngồi xuống, biết cái gì mà nói. Cái mảnh vườn của cô ấy quá dễ, giả lúc nào chả được. Nhưng mà bây giờ cái nhà của tôi này, tài sản này này, sang tên đổi chủ cho tôi rồi. 2 vợ chồng tôi ở bao nhiêu năm rồi. Bây giờ giả lại phiền lắm, không giả được đâu. Thế phiền thì là định nuốt không trả lại cho người ta à? Này. Nói kiểu ấy là kiểu gì đấy? Kiểu châm chọc à? Bác cứ bình tĩnh. Không biết gì, trật tự nghe tôi nói. Bây giờ nói trắng phớ ra thế này nhá. Nói về luật nhá. Cái tài sản đấy thuộc quyền sở hữu của tôi. Mà tôi sở hữu, tôi làm gì kệ tôi. Không giả đấy sao? Chú nói thế là không được nhá. Về tình cũng không được, mà về lý thì lại càng không, đúng không? Theo tôi được biết ấy, thì người được tuyên bố là đã chết mà nay trở về ấy, thì được quyền yêu cầu ấy, tất cả những người đã được hưởng cái tài sản thừa kế phải trả lại, mà là nguyên giá trị đấy nhá. Bác cả ơi, em thấy bác Hướng bác nói đúng đấy. Đúng cái gì mà đúng? Mày biết cái gì mà đúng? Chả có cái gì là đúng nhỉ? Mặt theo tôi hiểu nhá. Cái vấn đề này nói tóm lại là hai bên thỏa thuận với nhau được chưa? Ôi tệ. Thôi chú Hùng ơi, chú này là cùn lắm nhá. Chú bảo thủ, tôi nói thật nhá. Anh em trong nhà với nhau ấy thì bảo ban nhau làm sao cho nó hài hòa hợp lý nhá. Chứ mà lôi nhau ra tòa ấy, phiền phức người ta cười cho. Thôi, tôi đi về. Bác ơi, bác chờ em đã. Thưa quý vị và các bạn, sau khi bị tòa án tuyên bố đã chết, anh Trung đột ngột trở về và yêu cầu hủy bỏ quyết định tuyên bố chết và yêu cầu anh Hùng là anh trai của mình trả lại tài sản đã nhận thừa kế của anh. Theo quy định, nếu người bị tuyên bố đã chết mà trở về thì có quyền yêu cầu người nhận thừa kế trả lại tài sản hay không? Thứ nhất là có, A có, B không, vì việc thừa kế vẫn có hiệu lực pháp luật. Và phương án C tùy theo thỏa thuận của các bên. A, B, C. Tôi nghĩ tình huống thứ hai này là khá rắc rối đấy ạ. Cho nên phải cân nhắc khá kỹ. Xin mời đội chơi bắt đầu. Và hai bên cùng chọn phương án A. Như thế là có nghĩa hoặc là cùng có điểm hoặc là không có điểm. Vâng. A có. Anh Thắng ạ, anh là người rất duy tình đúng không ạ? Anh thấy thế nào? Vừa xem qua cái tiểu phẩm thì Chiến Thắng có rút ra về cái tình ấy. Vâng. Thì là
nên để cho cái người mà từ có chết trở về đấy, được Vâng. cô trở về, Vâng. được hưởng lại cái tài sản đấy. Thế còn về lý ấy, thì là khi người ta đã về thì người ta có cái quyền công dân. Vâng. Đấy, những cái tài sản mà người ta đã có rồi thì nên trả lại cho người ta. Vâng. Vâng. Và vì thế mà anh chọn phương án A. Vâng. Vâng, hai đội cùng lựa chọn phương án A. Chúng ta sẽ biết ngay sau khi lên đọc viện dẫn pháp luật điều 73 Bộ luật dân sự 2015 quy định người bị tuyên bố là đã chết mà còn sống có quyền yêu cầu những người đã nhận tài sản thừa kế trả lại tài sản, giá trị tài sản hiện còn. Đáp án A hoàn toàn chính xác. Xin chúc mừng. Họ bắt tay nhau rồi ạ. Vâng. Và với việc trả lời nhanh hơn một chút xíu thôi, chỉ một phần nào đó của giây thôi, nhưng chúng ta quyết định sẽ tặng cho đội của anh Long và chị Mai Anh 2 triệu đồng tiền thưởng. Và đội của Danh hài chiến thắng 1 triệu đồng tiền thưởng. Xin chúc mừng anh chị. Vậy là phần chơi thứ hai của chúng tôi, phần gỡ rối đã không gây khó cho hai đội chơi của chúng ta được rồi. Và tôi cũng tin rằng nó cũng không hẳn là gây khó cho khán giả truyền hình. Nhưng cũng còn nhiều người rất cần thông tin này, kiến thức này để bổ sung cho cuộc sống của mình, phải không ạ? Chúng ta tạm biệt phần chơi thứ hai. Lúc này đây số điểm và cũng là số tiền thưởng của hai đội chơi như sau. Chúng ta chúc mừng đội chơi Chiến Thắng và Thu Hằng 6 triệu đồng tiền thưởng, rất cao. Và đội chơi anh Long và chị Mai Anh 8 triệu đồng tiền thưởng, rất cao. Rất là phấn khởi để chúng ta bước vào phần thứ ba của chương trình này. Và các bạn thân mến, chỉ có 2 câu hỏi ở phần thứ ba này thôi, nhưng sẽ rất nhiều gay cấn bởi phần chơi thứ ba có tên là đối đầu. Mời các bạn cùng đến phần chơi thứ ba của chúng tôi, phần chơi đối đầu. Các bạn thân mến, ở phần chơi đối đầu này thì hai đội chơi sẽ đồng hành trong 2 câu hỏi. Tiếp tục là một lượt thách thức nữa. Và đương nhiên những câu hỏi ở phần thứ ba sẽ có độ khó cao hơn so với 2 phần chơi trước. Chỉ có 2 cơ hội thôi, hãy cố gắng lên. Trả lời đúng rồi thì được quyền ra đây để quay chiếc lồng bóng này. Và trên này có rất nhiều quả bóng, có những cái mệnh giá tiền thưởng khác nhau. Giản dị nhất thì 100.000, 200.000, 300.000. Còn sang hơn thì sẽ là 1.300.000, 1.400.000, 1.500.000. Và quan trọng là cái số tiền thưởng mình nhận về cho một câu ấy sẽ chính là số điểm trừ đi của đội bạn. Vâng ạ, nếu anh thắng được thì Mai Anh sẽ bị trừ. Mà Mai Anh được thì anh thắng bị trừ. Cho nên là huynh đệ là hơi tương tàn đấy, hơi lo lắng đấy, đúng không? Nhưng tôi yên tâm là mọi người sẽ cảm thấy rất là thú vị. Bởi vì tôi chưa thấy đội nào có vấn đề gì cả sau chương trình của chúng tôi. Đó là một điều rất là vui. Và bây giờ phần đối đầu sẽ bắt đầu với câu hỏi đầu tiên. Theo quy định, đối tượng nào sau đây thuộc những đối tượng cần được bảo vệ khẩn cấp? A. Nạn nhân của bạo lực gia đình. B. Nạn nhân bị xâm hại tình dục. C. Nạn nhân bị buôn bán. D. Cả 3 đối tượng trên. Các đội sẽ trả lời sau hiệu lệnh bắt đầu của Lê Anh. Nếu trả lời bằng việc bấm chuông đèn trước chữ bắt đầu sẽ mất lượt thi đấu. Vâng ạ, cho nên hãy chú ý. Hai đội chơi với câu hỏi thứ nhất. Bắt đầu. Công nhận là anh thắng nhanh. Không biết là cháu nhanh hay chú nhanh. Không biết tay ai nữa rồi. Anh thắng đúng không? Tuyệt vời. Công nhận phản xạ. Chị Mai Anh ạ, chị vẫn phải nên để tay ở đó thôi. Vâng, lần sau rút kinh nghiệm. Nào, nhưng nếu bây giờ anh Thắng trả lời sai thì đội chị Mai Anh vẫn còn cơ hội nhé. Xin mời. Chiến Thắng xin chọn phương án D. D là 3 đối tượng trên. Cả 3 đối tượng trên. Vâng ạ, câu hỏi này thường những câu hỏi mà phương án D, C là cả 3 phương án trên thì rất hay được chọn. Nhưng anh cũng phải chú ý nhé, thỉnh thoảng bẫy đấy. Bẫy đấy chứ phải đùa, nhất là vòng đối đầu chúng tôi không phải là câu hỏi nó dễ thế đâu. Không, đọc qua 3 cái này thì 3 cái nạn nhân này đều phải được bảo vệ khẩn cấp. Tức là anh dùng lý trí để soi xét tình hình này đấy. Vâng, chuẩn đấy. Vậy chắc chắn rồi. Hằng thế nào? Em có phản đối không? Em hoàn toàn đồng ý ạ. Hoàn toàn đồng ý đúng không? Vậy thì anh xin mời Hằng ra đây. Cả hai anh em ra đây. Hai chú cháu. Hai chú cháu. Vâng. Cứ nhầm lẫn suốt chú cháu anh em. Nào, bây giờ thì anh Thắng khỏe tay thì quay nhá. Em Hằng sẽ lựa bóng nhá. Ok, chúng ta 1, 2, 3, quay. Rồi, em thả ra. Đó, chúng ta hãy xem là đội anh Thắng bàn tay vàng sẽ lựa chọn được quả bóng có mệnh giá tiền thưởng là bao nhiêu. Theo các bạn là bao nhiêu? 100 hay 1,5 triệu? 1,5 triệu hay 100? Mai Anh nghĩ là bao nhiêu? Em nghĩ là anh Thắng, anh nghĩ lúc nãy anh bảo là
anh ý giàu lòng thương. Cho nên là chỉ bao nhiêu? Chỉ 200. Đấy nên là em nghĩ là đấy tầm 200 là 200 vừa. Đây cũng 100 là thì non quá. đây cũng là anh Thắng Anh bảo nhỉ? vệ đối tượng bên này đấy. Vâng, mời Hằng. Em vặn cái nẫy ở dưới, cái nẫy và em vặn tròn tròn ngược lại. Đó, và em giơ lên. Hằng ấy bao nhiêu? 400.000 đồng. Vâng. May anh thở phào nhẹ nhõm. Vâng, 400.000 Em đồng. cảm ơn anh nhá. Bị trừ mà vẫn cảm ơn đúng không Cảm ạ? ơn lắm. Xin chúc mừng anh Thắng và em Hằng được cộng thêm 400.000 đồng tiền thưởng. Và đội của anh Long bị trừ đi 400.000 đồng tiền thưởng. Vâng, xin mời mọi người về vị trí của mình. Các bạn thân mến, căn cứ theo khoản 2 điều 25, Nghị định 136/2013 NDCP của Chính phủ có quy định những đối tượng cần bảo vệ khẩn cấp, trong đó bao gồm các đối tượng sau đây: nạn nhân của bạo lực gia đình, nạn nhân bị xâm hại tình dục, nạn nhân bị buôn bán. Ngoài những đối tượng trên còn có một số đối tượng như nạn nhân bị cưỡng bức lao động, trẻ em, người lang thang xin ăn trong thời gian chờ đưa về nơi cư trú, đối tượng cần bảo vệ khẩn cấp khác theo quy định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh. Khá nhiều đối tượng cần bảo vệ khẩn cấp. Và anh Thắng với tình thương bao la, anh đã giành được câu hỏi này chính xác. Chúc mừng anh. Bây giờ sẽ là câu hỏi thứ hai, câu hỏi cuối cùng thưa quý vị các bạn của chương trình ngày hôm nay. Hai đội chơi hãy cố gắng lên. Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng xem câu hỏi thứ hai như thế nào nhé. Trong thời gian nghỉ việc hưởng chế độ thai sản, việc tham gia bảo hiểm y tế cho người lao động được giải quyết như thế nào? Có 4 lựa chọn. A. Do người lao động tự đóng. B. Do người lao động và đơn vị sử dụng lao động đóng. Và C. Do tổ chức bảo hiểm xã hội đóng. D. Không tham gia bảo hiểm y tế. 4 phương án A, B, C, D. Xin 12 đội chơi sẵn sàng để chuẩn bị bắt. Bắt đầu. Wow, tuyệt vời, tốc độ, đúng là tốc độ. Bởi vì chuông được thiết kế là gì ạ? Chỉ nhanh hơn một cái tích tắc rất là nhỏ của giây thôi thì đội bạn không thể bấm được nữa. Cho nên là đội của chị Mai Anh đã giành lợi thế trong việc trả lời. Bây giờ là hỏi trả lời chính xác nhé. Xin mời. Em hơi run. Vâng. Em chọn câu trả lời là C ạ. C, vì sao ạ? Vì em nghĩ thế. Vâng, vì em nghĩ thế. Vậy còn chần chừ gì nữa, ra đây thôi. Ra đây thôi, chính xác rồi. Phương C là hoàn toàn chính xác ạ. Vâng. Hoàn toàn chính xác, chúc mừng các bạn. Trước khi các bạn quay bóng nhé, cho Lê Anh đọc cái nội dung trong luật nhé để chúng ta cùng tham khảo này. Theo điều 17 quyết định số 595 QĐ BHXH của Bảo hiểm xã hội Việt Nam quy định đối tượng tham gia bảo hiểm y tế thì nhóm do tổ chức bảo hiểm xã hội đóng có bao gồm người lao động nghỉ việc hưởng chế độ thai sản theo quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội. Vậy quy định của pháp luật rõ ràng như thế rồi thì cứ thế mà làm thôi. Đúng không ạ? Vậy thì bây giờ mình nhận 1,5 triệu hay 100.000 là do mình đúng không? 3, 2, 1. Mạnh mẽ quá. Coi như đây là con rối của anh Long đi. Vâng, anh điều khiển nó. Anh có thể điều khiển nó dừng lại lúc nào không? Không thể đúng không ạ? Vâng. Và bây giờ người đẹp Mai Anh sẽ lấy quả bóng. Rồi. Và số tiền thưởng là bao nhiêu? 1.400.000 đồng. Vâng, em buồn lắm, anh bảo em buồn lắm. Không nói được gì nữa, không biết nói gì nữa anh Thắng. Không, bởi vì bên đấy cũng có nhà ý và trưa nay mời bên này đi ăn. À đấy, vâng. Mời anh chị về vị trí của mình. Vâng, rất vui ạ. Chúng ta đã kết thúc cái phần chơi thứ 3 ngày hôm nay và cũng là toàn bộ chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Và số điểm của số tiền thưởng lúc này khá cao. Chúc mừng cả hai đội chơi. Mặc dù có một chút ngượng ngùi trên gương mặt nhưng mà lúc này đây anh Chiến Thắng và bạn Thu Hằng cũng rất là vui bởi vì họ được 5 triệu đồng tiền thưởng. Xin chúc mừng. Nói thế thôi nhưng mà nụ cười gượng gạo lắm. Không, Vâng. bởi vì bảo bên này ngậm ngùi nhưng bên kia cũng mong đợi ngậm ngùi. Vì phải đi chiêu đãi bên này mà. Đấy, tôi nghĩ chiêu đãi mà mình ăn những cái món mà nó bình dân một tí ấy. Theo ý thích Vâng, đấy, thì cho nên là nó cũng tốn kém ra phết đấy đúng không? Nào, bây giờ chúng ta chúc mừng đội thứ hai, đội của hai diễn viên múa rối chị Mai Anh và anh Long đang có số điểm và số tiền thưởng rất cao, 9 triệu đồng tiền thưởng. Xin chúc mừng. Những cái bắt tay rất chặt thể hiện là họ rất là thân ái với chương trình ngày hôm nay và với nhau. Chúng tôi cũng hy vọng rằng cái quan trọng nhất vẫn là tri thức, đặc biệt là tri thức pháp luật. Các bạn nhớ không ạ? Cái câu nói mà lên trích dẫn đầu tiên của chương trình ấy ạ. Your voice can change the world.
Câu nói ấy cho thấy rằng chúng ta cần có một tiếng nói trong cộng đồng xã hội, và muốn tiếng nói ấy thực sự có trọng lượng phải có tri thức. Một trong tri thức quan trọng là tri thức pháp luật. Đến đây chúng tôi xin khép lại chương trình Sức nước ngàn năm ngày hôm nay. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở Chủ nhật tuần sau. Một chàng ca sĩ Á quân của The Voice. Cô nàng Nhâm ở trong Sóng ngầm, An ninh trật tự và Tư pháp, chính sách xã hội. Lĩnh vực dân sinh. Em nghĩ là B ạ. Wow. Thi cùng một khoa mà anh ấy đỗ cháu trượt, cháu hơi nhục. Phần ai người ấy nhận rồi, bây giờ lại chia lại, làm gì nữa cho nó có phiền hà ra, đúng không? Đó, tuyệt vời. 16 tuổi trở lên xin chúc mừng.